Chào mừng các bạn đến với Tiger BMT 86. Lập trình AutoCAD sử dụng C-Thăng.net. Bài số 11, lấy nhiều đối tượng trong AutoCAD. Đầu tiên mở Visual Studio. Mở lại dự án mà chúng ta làm trong lần trước. Chúng ta sẽ tạo một lệnh mới với chức năng lấy nhiều đối tượng. Chúng ta đặt tên lệnh mới là Get Selection. Tiếp theo bên dưới thuộc tính block sẽ là một hàm. Chúng ta sẽ tạo một biến document để lấy bản vẽ hiện hành. Tiếp theo chúng ta sẽ tạo một biến editor. Khai báo một biến Prompt Selection Option tương ứng với kiểu nhập. Thiết lập thuộc tính của Prompt Option. Tạo một thông báo cho Prompt Option với nội dung yêu cầu người dùng chọn đối tượng trong bản vẽ. Khai báo một biến Prompt Selection Result để lấy các đối tượng trong bản vẽ mà người dùng đã chọn. Kiểm tra tình trạng và lấy kết quả người dùng nhập vào. Nếu người dùng chọn các đối tượng trong bản vẽ thì chúng ta sẽ tạo một thông báo với nội dung người dùng đã chọn được bao nhiêu đối tượng bên dưới dòng lệnh. Nếu người dùng bấm phím ESC thì chúng ta sẽ tạo một thông báo với nội dung người dùng đã không chọn đối tượng nào bên dưới dòng lệnh. Bạn chọn Build Solution. Tiếp theo, bạn hãy mở AutoCAD để tiến hành chạy câu lệnh bạn mới viết.
Bạn gõ câu lệnh Netlog để tải tập tin DLL. Để kiểm tra xem lệnh này, bạn hãy vẽ một vài đối tượng như đường tròn, đường thẳng, đường polyline, vertex. Bạn gõ câu lệnh mới mà bạn mới viết là Get Selection. Sau đó bạn hãy chọn các đối tượng, bạn sẽ thấy một thông báo rằng số đối tượng mà bạn chọn được hiện bên dưới command line. Bạn nhấn nút Enter để lặp lại lệnh Get Selection để kiểm tra một lần nữa. Lần này bạn hãy thử nhấn ESC nút để xét trường hợp bạn muốn hủy lệnh Get Selection. Bạn sẽ thấy xuất hiện một thông báo rằng bạn không chọn được đối tượng nào. Bạn đã viết thành công câu lệnh lấy nhiều đối tượng trong bản vẽ. Hẹn gặp các bạn trong video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã xem video này, nếu thấy hay các bạn hãy thích, nhận xét và đăng ký theo dõi kênh của mình nhé.